tức chính trong tuần từ ngày 10 tháng 1 đến ngày 14 tháng 1 năm 2022. Fed dự kiến bắt đầu nâng lãi suất vào tháng 3 năm nay. Chủ tịch Fed cho biết nếu phải nâng lãi suất nhiều lần, chúng tôi cũng sẽ làm. Goldman Sachs dự báo Fed có thể tăng lãi suất 4 lần năm nay. Nghị quyết 01 chính thức được ban hành, chính phủ đặt mục tiêu tăng trưởng 6 đến 6,5% năm 2022. Ông Trịnh Văn Quyết đã bán chui 74,8 triệu cổ phiếu FLC, Ủy ban chứng khoán đang phối hợp với các cơ quan liên quan xử lý. Tân Hoàng Minh xin bỏ cọc lô đất đấu giá ở Thủ Thiêm. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị thân mến, trong tuần qua có hai thông tin được gọi là tâm điểm. Trước hết là việc ông Trịnh Văn Quyết đã bán chui 74,8 triệu cổ phiếu FLC. Vâng, vậy thưa anh Hoàng, anh có nhận định gì về hành động lần này của Ủy ban chứng khoán không ạ? Trong tuần qua thì Ủy ban chứng khoán đã hủy giao dịch bán chui 74,8 triệu cổ phiếu FLC từ ông Quyết. Và đây có thể nói là hành động mạnh mẽ nhất của Ủy ban chứng khoán từ trước đến nay đối với hành vi vi phạm trong lĩnh vực chứng khoán. Và theo chúng tôi đánh giá thì đây là một thông tin tích cực với thị trường chứng khoán trong trung và dài hạn. Ít nhất thì đứng dưới góc độ lợi ích thì người ta sẽ không còn lợi ích gì từ việc bán chui cổ phiếu nữa. Và thậm chí rằng còn có thể vướng vào các cái vấn đề pháp lý hoặc là ảnh hưởng đến uy tín trong tương lai. Và như vậy, chỉ có như vậy thì chúng ta mới có thể kỳ vọng rằng cái việc bán chui cổ phiếu sẽ hoàn toàn chấm dứt trong tương lai. Chứ nếu như chỉ căn cứ theo luật hiện tại, việc bán chui cổ phiếu có thể mang đến khoản lợi nhuận rất là lớn, vài chục, vài trăm, thậm chí là vài ngàn tỷ. Trong khi chỉ bị phạt vài trăm triệu hoặc tối đa là 1,5 tỷ như hiện tại thì hoàn toàn không thể tạo được sức răn đe đối với thị trường. Tất nhiên là trong ngắn hạn thì thông tin này cũng sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến Ross, FLC và các cái cổ phiếu mang tính đầu cơ cao trên thị trường. Và đó cũng là nguyên nhân mà trong tuần qua đã có rất nhiều mã giảm sàn. Vâng, xin cảm ơn anh. Còn một thông tin rất đáng chú ý, đó là việc tập đoàn Tân Hoàng Minh đã chính thức bỏ cọc lô đất đấu giá ở Thủ Thiêm. Và thông tin này cũng khiến cho nhiều cổ phiếu bất động sản giảm sàn trong ngày thứ Tư tuần qua. Vâng, theo anh Hoàng, đây có phải là cột mốc để dòng tiền rời bỏ hoàn toàn nhóm cổ phiếu bất động sản trong thời gian tới không ạ? Cá nhân mình thì không cho rằng như vậy. Thông thường những cái thông tin như này sẽ chỉ tác động ngắn hạn khoảng vài ba phiên đến thị trường chứng khoán thôi. Lý do là bởi vì các thông tin như vậy sẽ dễ dàng tác động đến tâm lý nhà đầu tư cá nhân hơn so với cả nhà đầu tư tổ chức. Và cũng nên nhớ rằng tại thị trường chứng khoán Việt Nam khoảng 88% giá trị giao dịch là đến từ các nhà đầu tư cá nhân. Do đó thì theo chúng tôi, cái việc Tân Hoàng Minh bỏ cọc lô đất ở Thủ Thiêm có thể tác động ngắn hạn khoảng tầm từ 2 đến 3 phiên hoặc tối đa trong 1-2 tuần đến thị trường chứng khoán. Tuy nhiên thì chúng tôi không cho rằng sóng bất động sản sẽ dừng lại ở đây. Và khi mà thông tin và các cái rủi ro nó đã qua đi rồi thì chúng tôi tin rằng dòng tiền từ các nhà đầu tư cá nhân sẽ lại quay trở lại với thị trường và với dòng bất động sản. Dạ vâng, cảm ơn anh về những chia sẻ vừa rồi. Và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Trong tuần qua thì thị trường chứng khoán biến động rất là mạnh. Tổng kết tuần thì VN Index đã giảm khoảng 32,5 điểm, tương đương với mức giảm là 2,1%. Tuy nhiên thì đa phần nhà đầu tư có cái cảm giác rằng thị trường đã giảm mạnh hơn thế rất là nhiều. Lý do là bởi vì VN Index đã có sự hỗ trợ rất tốt từ nhóm cổ phiếu ngân hàng, nhóm đang có vốn hóa cao nhất sàn. Nhóm ngân hàng tuần qua đã tăng 3,5%, trong đó nhiều cổ phiếu tăng liên tiếp như là STB hay là BIDV. Điểm nhấn tuần qua có lẽ phải kể đến nhóm cổ phiếu bất động sản đã sàn hàng loạt sau thông tin Tân Hoàng Minh bỏ cọc lô đất đấu giá ở Thủ Thiêm. Nhóm Ross, FLC cũng giảm sàn liên tiếp và đáng chú ý phải kể đến hai phiên giảm với thanh khoản lần lượt là 135 triệu và 155 triệu cổ phiếu của FLC. Và trong đó có một phiên mà ông Quyết đã bán chui 74,8 triệu cổ phiếu FLC. Ngoài ra thì rất nhiều các cổ phiếu đã tăng nóng khác cũng bị giảm sàn như là GEX, PAO, KBC, AAA hay là PLC. Tóm lại thì tuần qua thì tất cả các nhóm ngành đều giảm khá là sâu. Chỉ riêng có nhóm ngân hàng là tăng tốt để đẩy chỉ số thôi. Thanh khoản tuần qua thì tăng 16% so với tuần trước đó. Chủ yếu do tâm lý nhà đầu tư chịu tác động tiêu cực trong ngắn hạn nên đưa ra các cái quyết định bán tháo cổ phiếu. Vậy tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào? Và không biết là tuần này khối ngoại còn tiếp tục bán dòng không ạ thưa anh? Tuần này thì khối ngoại quay lại bán dòng với giá trị là 246 tỷ. Các mã được mua vào nhiều là Vinhome, Đất Xanh, Kinh Bắc và Khang Điền. Trong khi đó thì các mã bị bán mạnh là VRE, Novaland, CII, Hoa Sen và Vinamilk. Lãi suất liên ngân hàng tuần qua giảm 69 điểm cơ bản về mức là 1,11%. Theo chúng tôi lý do là bởi vì
cái thời điểm cuối năm dương lịch thì đã đi qua, cho nên cái nhu cầu vốn ngắn hạn thì cũng đã tạm thời được lắng xuống. Tuy nhiên thì chúng ta cũng phải chuẩn bị sẵn cái tinh thần cho việc là lãi suất vào thời điểm cuối năm âm lịch cũng sẽ tăng lên, bởi vì nhu cầu vốn vào thời điểm cuối năm âm lịch cũng sẽ rất là lớn. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì tăng 5 điểm cơ bản lên mức là 0,95% một năm. Tỷ giá thì giảm 60 đồng về mức là 22.530 đồng và 22.840 đồng cho chiều mua và bán. Vậy không biết là trong tuần này sẽ có thông tin gì ảnh hưởng đến thị trường chứng khoán không ạ thưa anh? Theo chúng tôi thì tuần này sẽ là tuần trọng điểm của mùa báo cáo tài chính quý 4. Đặc biệt là trong tuần vừa qua, tâm lý nhà đầu tư đã bị ảnh hưởng rất là mạnh bởi các thông tin liên quan đến FLC và Tân Hoàng Minh, cho nên có thể nói là các cái thông tin liên quan đến kết quả kinh doanh cũng chưa được nhiều các nhà đầu tư chú ý đến. Tuy nhiên thì trong tuần này khi mà các cái rủi ro nó đã dần qua đi và tâm lý nhà đầu tư cũng đã ổn định hơn trở lại, thì theo chúng tôi cái kết quả kinh doanh và cái cơ bản của doanh nghiệp sẽ được chú ý hơn. Dạ vâng, vậy thì không biết là phòng phân tích có nhận định gì về thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần này không ạ? Theo đánh giá của chúng tôi thì thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần này cũng sẽ tiếp tục biến động rất là mạnh. Và tâm điểm trong tuần này có lẽ vẫn sẽ đến từ nhóm bất động sản. Trong ngày thứ 6 tuần trước thì đa phần các cổ phiếu bất động sản đã được giải cứu và không còn cái cảnh là bán sàn trắng bên mua như những phiên trước đó nữa. Nhà đầu tư thì cũng đã có được 2 ngày nghỉ là thứ Bảy và Chủ nhật để mà bình tâm hơn với thị trường. Do đó thì chúng ta cùng xem liệu phiên thứ 6 sẽ là một phiên giải cứu thực sự hay là chỉ là một phiên bull trap của thị trường mà thôi. Tuy nhiên thì chúng tôi vẫn có niềm tin rằng cái nhóm bất động sản sẽ lấy lại được sức mạnh trong tuần này. Rất nhiều cổ phiếu bất động sản cũng không chịu ảnh hưởng về mặt cơ bản nhiều từ thông tin Tân Hoàng Minh bỏ cọc lô đất ở Thủ Thiêm, nhưng cũng đã giảm sàn quá đà. Ví dụ như là Đất Xanh, Nam Long hay là CRE thì chúng tôi cho rằng đây là cơ hội tốt để mua vào các cái cổ phiếu này. Theo đánh giá của chúng tôi, thông thường khi mà thị trường bị tác động bởi những thông tin đột ngột và ảnh hưởng lớn đến tâm lý của nhà đầu tư như vậy thì thông thường sẽ ít khi làm thay đổi cái xu hướng trước đó của thị trường. Dấu hiệu rõ ràng nhất của sự giải cứu đối với dòng bất động sản theo chúng tôi sẽ đến từ cổ phiếu CII. Lý do là bởi vì CII hiện có quỹ đất lớn nhất tại Thủ Thiêm và là công ty được hưởng lợi lớn nhất từ việc Tân Hoàng Minh trúng thầu lô đất tại Thủ Thiêm. Do đó thì CII sẽ là công ty cuối cùng được giải cứu trong dòng bất động sản. Ngoài ra thì với 3 cái cổ phiếu đang hot nhất trên sàn hiện tại là DIC, CEO và LDG thì theo chúng tôi các cái dấu hiệu đối với các cổ phiếu này hiện tại đang khá là xấu. Trong ngày thứ 6 tuần trước, mặc dù đã có lực đỡ và mua hết giá sàn và được đẩy lên giá khá là cao, nhưng cuối phiên các cổ phiếu này lại đóng cửa với giá rất là thấp và thậm chí là gần giá sàn, cho thấy là lực bán và phân phối các cổ phiếu này đang rất là lớn. Bên cạnh đó thì đợt này cũng có rất nhiều cổ phiếu giảm rất là mạnh mà chúng tôi hay nói là bị liên lụy bởi các cái thông tin kém tích cực như trên ấy. Ví dụ như là nhóm xây dựng thì có Hòa Bình, CTD hay là VCG. Nhiều các cái cổ phiếu khác ví dụ như là GEX, PAO, KBC, AAA hay là PLC, hoặc là nhóm dầu khí như là PVD, PVS cũng đã giảm rất là sâu rồi. Và theo chúng tôi thì đây là cơ hội tốt để mua vào các cái cổ phiếu này. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.